À, hôm nay ăn một ít cơm cho một quả trứng. Khởi động. Các bạn trai xinh gái đẹp có thèm không? Hãy cho mình một nút like và một lượt đăng ký nhé. Mà hình như hai nút này đang bị khóa. Bạn nào nhấn được bình luận dưới video số 1 nha. 3, 2, 2, 1. 1.